Kinh Phật danh quyển 6. Nam mô Kiên Thành Phật, Nam mô Kiến Tế Phật, Nam mô Vô Ý Đức Phật, Nam mô Sinh Vương Phật, Nam mô Thật Ngữ Phật, Nam mô Xứng Thượng Phật, Nam mô Trạch Trí Phật, Nam mô Bất Hành Oai Đức Phật, Nam mô Nhân Hòa Phật, Nam mô Viễn Ly Chú Ý Phật, Nam mô Năng Giữ Vô Ý Phật, Nam mô Kim Hòa Phật, Nam mô Vô Ý Tát Phật, Nam mô Bất Không Kiến Phật, Nam mô Bảo Hòa Phật, Nam mô Lục Thập Bảo Tát Phật, Nam mô Bảo Tình Phật, Nam mô Kim Hòa Phật, Nam mô Hàng Phục Vương Phật, Nam mô Thiện Quang Phật, Nam mô Kiến Nghĩa Phật, Nam mô Đại Trạch Phật, Nam mô Diệu Vô Ý Phật, Nam mô Đại Từ Phật, Nam mô Bất Khả Hàng Phục Vương Phật, Nam mô Nàng Thắng Phật, Nam mô Thượng Thủ Phật, Nam mô Pháp Thượng Phật, Nam mô Thắng Nhất Thiết Phật, Nam mô Cao Hạnh Phật, Nam mô Cao Sân Phật, Nam mô Thắng Thánh Phật, Nam mô Tịnh Tú Phật, Nam mô Tức Phật, Nam mô Thượng Phật, Nam mô Văn Danh Phật, Nam mô Đại Bi Thuyết Phật, Nam mô Vô Lượng Thọ Phật, Nam mô Vô Biên Cái Quang Minh Thắng Phật, Nam mô Sơn Tích Quang Minh Thắng Phật, Nam mô Vô Cấu Lực Tam Muội Phân Tấn Thắng Phật, Nam mô Nhất Thiết Công Đức Vương Quang Minh Phật, Nam mô Hỏa Chủng Phật, Nam mô Tu Di Kiết Phật, Nam mô Kiên Tự Tại Vương Phật, Nam mô Phạm Hống Thành Phật, Nam mô Di Lưu Tụ Phật, Nam mô Thiện Minh Phật, Nam mô Thành Tựu Tụ Phật, Nam mô Ly Ngu Phấn Tán Phật, Nam mô Vô Ngại Nhãn Phật, Nam mô Bảo Tràng Phật, Nam mô Thích Ca Mâu Ni Phật, Nam mô Công Đức Thắng Tạng Phật, Nam mô Nàng Thắng Phật, Nam mô Lạc Tuyết Trang Nghiêm Phật, Nam mô Thắng Tạng Tích Hống Vương Phật, Nam mô Vô Biên Công Đức Bảo Trang Nghiêm Oai Đức Vương Kiết Phật, Nam mô Công Đức Bảo Thắng Oai Đức Vương Kiết Phật, Nam mô Lạc Tuyết Nhất Thiết Pháp Trang Nghiêm Thắng Phật, Nam mô Vô Biên Lạc Tuyết Tướng Phật, Nam mô Thiên Văn Hống Thanh Vương Phật, Nam mô Kim Thượng Quang Minh Thắng Phật, Nam mô Chủng Chủng Oai Đức Vương Quang Minh Thắng Phật, Nam mô Giác Vương Phật, Nam mô Thanh Tịnh Kim Hư Không Thống Trang Nghiêm Quang Minh Phật, Nam mô Nhất Thiết Pháp Hành Oai Đức Phấn Tấn Quang Minh Phật, Nam mô Đông Phương Vô Biên Công Đức Bảo Phước Đức Trang Nghiêm Quảng Thế Giới Vô Cấu Thanh Tịnh Quang Minh Bồ Đề Phần Câu Tô Ma Bất Đoạn Tuyệt Quang Minh Trang Nghiêm Quang Phật, Nam mô Nam Phương Lạc Tuyết Chư Phật Thế Giới Vô Biên Công Đức Bảo Lạc Tuyết Phật, Nam mô Tây Phương Quang Minh Thế Giới Phổ Quang Phật, Nam mô Bắc Phương Nhất Thiết Bảo Chủng Chủng Trang Nghiêm Thế Giới Vô Biên Bảo Công Đức Tự Tại Phật, Nam mô Đông Nam Phương Vô Ưu Thế Giới Ly Nhất Thiết Ưu Ám Phật, Nam mô Tây Nam Phương Thiện Khả Kiến Thế Giới Đại Bi Quán Nhất Thiết Chúng Sinh Phật, Nam mô Tây Bắc Phương Trụ Thanh Tịnh Vô Cấu Thế Giới Hư Không Vô Cấu Phật, Nam mô Đông Bắc Phương Viễn Ly Ám Thế Giới Quang Minh Trang Nghiêm Vương Phật, Nam mô Hạ Phương Lô Xá Na Quang Minh Thế Giới U Ba La Thắng Phật, Nam mô Thượng Phương Trang Nghiêm Thế Giới Xứng Danh Thành Phật, Nam mô Vô Cấu Kiếp Vô Cấu Thế Giới Vô Cấu Quang Như Lai Sơ Thành Phật Bị Thế Giới Trần Xa Chư Phật Xuất Thế, Nam mô Vô Cấu Quang Thế Giới Danh Thành Tựu Thiện Kiếp Thắng Hộ Như Lai Sơ Thành Phật Bị Thế Giới Trần Xa Chư Phật Xuất Thế, Nam mô Đông Phương A Xuất Phật, Nam mô Đại Bất Mê Phật, Nam mô Hương Vương Phật, Nam mô Hương Thượng Phật, Nam mô Nam Phương Bảo Tràng Phật, Nam mô Bảo Tát Phật, Nam mô Bảo Thành Phật, Nam mô Bảo Tạng Phật, Nam mô Bảo Nguyệt Phật, Nam mô Kim Cang Kiên Phật, Nam mô Kim Cang Tiên Phật, Nam mô Kim Cang Tràng Phật, Nam mô Đông Nam Phương Đại Di Lưu Phật, Nam mô Di Lưu Sơn Phật, Nam mô Di Lưu Phương Phật, Nam mô Di Lưu Tràng Phật, Nam mô Di Lưu Tích Phật, Nam mô Thiện Di Lưu Vương Phật, Nam mô Nhật Tạng Phật, Nam mô Tiền Hậu Thượng Phật, Nam mô Tịnh Vương Phật, Nam mô Kê Trung Tràng Vương Phật, Nam mô Đại Kê Trung Phật, Nam mô Tây Phương A Di Đà Phật, Nam mô A Di Đà Phật, A Di Tràng Phật, Nam mô A Di Đà Thanh Phật, Nam mô A Di Sơn Phật, Nam mô A Di Đà Hống Phật, Nam mô A Di Tích Phật, Nam mô A Di Đà Thắng Thượng Phật, Nam mô A Di Đà Sư Tử Phật, Nam mô A Di Đà Trụ Trì Phật, Nam mô A Di Đà Thắng Phật, Nam mô Tây Nam Phương Nhật Tạng Phật, Nam mô Nhật Quang Minh Phật, Nam mô Vô Ưu Phật, Nam mô Ly Nhất Tiết Ưu Phật, Nam mô Phật Trí Thanh Tịnh Nghiệp Phật, Nam mô Tận Tác Phật, Nam mô Hoa Quang Phật, Nam mô Đại Hoa Phật, Nam mô Hoa Vương Phật, Nam mô Hoa Thanh Phật, Nam mô Lô Xá Na Phật, Nam mô Bắc Phương Diệu Cổ Thanh Phật, Nam mô Diệu Cổ Vương Phật, Nam mô Diệu Cổ Hống Thanh Phật, Nam mô Ly Chư Ý Phật, Nam mô Vô Ý Phật, Nam mô Vô Ý Ưu Phật, Nam mô Nhật Thị Quang Minh Tát Phật, Nam mô Mạn Đà Hương Phật, Nam mô Tràng Cái Phật, Nam mô Hoa Thượng Phật, Nam mô Tây Bắc Phương Thượng Thủ Tích Phật, Nam mô Sơn Tán Tích Phật, Nam mô Hải Tháng Tích Phật, Nam mô Nhật Thượng Phật, Nam mô Thanh Tịnh Vương Phật, Nam mô Thanh Tịnh Thắng Phật, Nam mô Nhật Diện Phật, Nam mô Trí Tràng Vương Phật, Nam mô Quang Minh Phật, Nam mô Quang Minh Vương Phật, Nam mô Quang Minh Quang Phật, Nam mô Vô Thượng Phương Sư Tử Phật, Nam mô Sư Tử Vương Phật, Nam mô Sư Tử Thượng Vương Phật, Nam mô Sư Tử Tích Phật, Nam mô Sư Tử Tiên Phật, Nam mô Tiên Vương Phật, Nam mô Hoa Tiên Phật, Nam mô Tiên Quang Phật, Nam mô Tiên Xá Kính Phật, Nam mô Tiên Giác Phật, Nam mô Đại Đăng Phật,
Nam mô Diên Đăng Vương Phật, Nam mô Lạc Thuyết Sơn Phật, Nam mô Đăng Thế Dụ Phật, Nam mô Đối Trị Thế Phật, Nam mô Giác Tịnh Phật, Nam mô Đối Trị Phật, Nam mô Đối Hận Phật, Nam mô Đối Trị Sơn Phật, Nam mô Ái Diên Đăng Phật, Nam mô Y Chỉ Phật, Nam mô Đông Phương A Số Phật, Nam mô Di Lưu Tràng Phật, Nam mô Đại Di Lưu Phật, Nam mô Di Lưu Quang Phật, Nam mô Chân Thanh Phật, Nam mô Phương Nhật Nguyệt Đăng Phật, Nam mô Đại Hóa Tụ Phật, Nam mô Sớn Quang Phật, Nam mô Di Lưu Đăng Phật, Nam mô Vô Biên Tinh Tấn Phật, Nam mô Tây Phương A Di Đà Phật, Nam mô A Di Đà Tràng Phật, Nam mô A Di Đà Cao Phật, Nam mô Đại Hóa Quang Minh Phật, Nam mô Đại Chiếu Phật, Nam mô Bảo Tràng Phật, Nam mô Hương Tụ Phật, Nam mô Hương, Nam mô Thượng Phương Đại Quang Minh Diễm Tụ Phật, Nam mô Hỏa Thanh Phật, Nam mô Năng Thắng Phật, Nam mô Nhập Thành Tụ Phật, Nam mô La Võng Quang Phật, Nam mô Hạ Phương Sư Tử Phật, Nam mô Xuân Vương Phật, Nam mô Hoài Đức Phật, Nam mô Pháp Đảnh Phật, Nam mô Pháp Tràng Phật, Nam mô Pháp Trụ Trì Phật, Nam mô Đông Phương Phạm Thanh Phật, Nam mô Tịnh Tổ Vương Phật, Nam mô Hương Tượng Phật, Nam mô Hương Quang Phật, Nam mô Đại Diễn Tụ Phật, Nam mô Bảo Chủng Chủng Hoa Phu Thân Phật, Nam mô Kiền Đức Phật, Nam mô Bảo Liên Hoa Thắng Phật, Nam mô Kiến Nhất Thiết Nghĩa Phật, Nam mô Tô Di Kiết Phật, Nam mô Thanh Hống Phật, Nam mô Trí Tự Tại Phật, Nam mô Oai Đức Tự Tại Phật, Nam mô Sa La Tự Tại Vương Phật, Nam mô Trí Dụng Mạnh Phật, Nam mô Quang Tự Tại Phật, Nam mô Kiên Tự Tại Vương Phật, Nam mô Thành Đức Phật, Nam mô Sở Tự Phấn Tấn Mang Phật, Nam mô Tô Di Sơn Nhiên Đăng Vương Phật, Nam mô Hương Sơn Phật, Nam mô Bất Khả Động Phật, Nam mô Dược Vương Phật, Nam mô Tầm Quang Phật, Nam mô Đại Diễn Tích Phật, Nam mô Thắng Tạng Phật, Nam mô Vô Tâm Quang Minh Phật, Nam mô Từ Lưu La Phật, Nam mô Lưu Liên Hoa Phật, Nam mô Hỷ Tổ Phật, Nam mô Chiên Đàn Phật, Nam mô Nguyệt Quang Phật, Nam mô Kinh Bố Tràng Phật, Nam mô Đại Tu Hành Phật, Nam mô Ba Đầu Mai Vương Phật, Nam mô Nguyệt Thắng Phật, Nam mô Sa La Tập Phật, Nam mô Đại Sa La Tập Phật, Nam mô Hành Tướng Phật, Nam mô Tịnh Mạng Phật, Nam mô Kim Đại Phật, Nam mô Ái Kiến Phật, Nam mô Kim Sắc Phật, Nam mô Tu Ma Na Quang Phật, Nam mô Diệu Liên Hoa Kiếp Ức Na Do Ta Bách Thiên Vạn Phật Đồng Danh Nhất Thiết Bồ Đề Hoa Phật, Nam mô Thất Bách Đồng Danh Quang Trang Nghiêm Phật, Nam mô Tam Bách Đồng Danh Đại Tràng Phật, Nam mô Thập Tiên Đồng Danh Trang Nghiêm Vương Phật, Nam mô Thiện Phát Thắng Phật, Nam mô Nhật Luân Quang Minh Phật, Nam mô Phổ Cái Phật, Nam mô Tam Bụi Phân Thắng Phật, Nam mô Bảo Hòa Thắng Phật, Nam mô Vô Biên Túc Bộ Phật, Nam mô Thiện Hương Hương Vương Phật, Nam mô Thiện Trạch Địch Phật, Nam mô Tô Di Ký Phật, Nam mô Công Đức Vương Quang Minh Phật, Nam mô Phổ Chí Quang Phật, Nam mô Kim Cang Phật, Nam mô Ni Di Phật, Nam mô Bất Khả Cận Thế Giới Nhất Thiết Sắc Phật, Nam mô Ca Sa Tràng Thế Giới Sơn Tự Tại Vương Phật, Nam mô Kiên Tràng Thế Giới Trí Thắng Sơn Vương Phật, Nam mô Nhất Thiết Hương Cử Thế Giới Thắng Hoa Tạng Phật, Nam mô Kim Cang Mani Thế Giới Kim Cang Tạng Quang Minh Thắng Phật, Nam mô Trí Thành Tựu Thế Giới Trí Tràng Phật, Nam mô Ý Vị Thế Giới Phổ Chiếu Phật, Nam mô Ba Đầu Ma Thủ Thế Giới Phật Thắng Phật, Nam mô Cảnh Luân Thế Giới Kim Cang Tràng Phật, Nam mô Quang Minh Thanh Tịnh Lực Thế Giới Nhật Tạng Phật, Nam mô An Lạc Thế Giới Tối Lực Phật, Nam mô A Xúc Phật, Nam mô Bảo Tràng Phật, Nam mô Vô Lượng Quang Phật, Nam mô Diệu Thanh Phật, Nam mô Bảo Câu Tô Ma Công Đức Hải Lưu Ly Ca Na Già Sơn Chân Kim Quang Minh Thắng Phật, Nam mô Thích Ca Mâu Ni Phật, Nam mô Bảo Diệm Phật, Nam mô Kim Tát Cái Sơn Phật, Nam mô Tỳ Bà Thi Phật, Nam mô Quang Thi Khí Phật, Nam mô Tỳ Xá Phụ Phật, Nam mô Câu Tu Lưu Tôn Phật, Nam mô Câu Na Hàm Phật, Nam mô Ca Diếp Phật, Nam mô Tam Muội Thủ Thắng Phật, Nam mô Vô Cấu Phân Thắng Bồ Tát. Thiện nam thiện tử nào thọ được danh hiệu của Phật và Bồ Tát ấy thì vượt khỏi thế gian 30 kiếp. Nam mô Nhật Luân Quang Minh Thắng Phật, Nam mô Nhật Quang Minh Bồ Tát. Thiện nam thiện nữ nào thọ được danh hiệu của Phật và Bồ Tát ấy thì vượt khỏi thế gian ngàn kiếp. Nam mô Phổ Ba Cái Phật. Thiện nam nào thọ được danh hiệu của Phật ấy thì vượt khỏi thế gian 4 đại kiếp. Tôi sinh ra trong thế gian có Phật và Bồ Tát, không còn tạo tội ngũ nghịch. Nam mô Tam Muội Tán Phấn Thắng Phật. Thiện nam nào thọ được danh hiệu của Phật ấy thì được ngàn Tam Muội, vượt khỏi thế gian vô lượng ngàn kiếp, đồng với công đức của Bồ Tát Di Lặc. Nam mô Bảo Câu Tô Ma Thân Quang Minh Thắng Phật. Thiện nam nào thọ được độc thủ danh hiệu của Phật ấy thì vượt khỏi thế gian số kiếp không thể tính đếm. Nam mô Tối Thắng Ba Đầu Ma Phấn Tấn Thắng Phật. Thiện nam nào thọ được danh hiệu của Phật ấy thì vượt khỏi thế gian 40 kiếp. Nam mô Vô Lượng Hương Thắng Phương Phật. Thiện nam nào thọ được danh hiệu của Phật ấy thì vượt khỏi thế gian vô lượng kiếp, phải thường biết được mạng đời trước. Nam mô Bảo Hòa Phấn Tấn Như Lai. Thiện nam nào thọ được danh hiệu của Phật ấy thì được ngàn Tam Muội chúng sanh thường quy y, được chư Phật Như Lai tán thán, vượt khỏi thế gian ngàn kiếp, không bao lâu sẽ chuyển pháp luân.
Nam mô Đại Quang Minh Như Lai, thì nam nàng thọ trì danh hiệu của Phật ấy thì vượt khỏi thế gian 40 kiếp. Nam mô Bảo Tạng Phật, thì nam nàng thọ trì danh hiệu của Phật ấy thì vượt khỏi thế gian 60 kiếp. Nam mô Bảo Tạng Phật, thì nam nàng thọ trì danh hiệu của Phật ấy thì được phước nhiều hơn người bố thí bảy báu, nhiều như núi Tu Di đến hằng hà xa số thế giới. Nam mô danh hàng phục ma nhân tháng Phật, nam mô hàng phục tham nhân tự tài Phật, nam mô hàng phục sân nhân tháng Phật, nam mô hàng phục si tự tài Phật, nam mô hàng phục nhiễm ma nhân tháng Phật, nam mô hàng phục hận tự tài Phật, nam mô hàng phục tật nhân tháng Phật, nam mô hàng phục xiểm khúc tự tài Phật, nam mô hàng phục tà kiến nhân tháng Phật, nam mô hàng phục ý tự tài Phật, nam mô pháp thanh tịnh nhân tháng Phật, nam mô nghiệp thắng đắc danh tự tài Phật, nam mô như ý tâm thanh tịnh đắc danh nhân tháng Phật, nam mô khởi tế đắc danh tự tài Phật, nam mô khởi trì giới thanh tịnh đắc nhân đắc danh nhân tháng Phật, nam mô khởi nhẫn nhục đắc danh tự tài Phật, nam mô khởi tinh tấn đắc danh nhân tháng Phật, nam mô khởi tư duy đắc danh tự tài tháng Phật. Con xin đọc lại. Nam mô khởi tư duy đắc danh tự tại tháng Phật, nam mô khởi trì giới tư duy đắc danh nhân tháng Phật, nam mô pháp nhẫn nhục tư duy đắc danh tự tại Phật, nam mô khởi tư duy tinh tấn đắc danh nhân tháng Phật, nam mô khởi thiền thành tựu tự tại Phật, nam mô khởi bát nhã đắc danh nhân tháng Phật, nam mô thiền tư duy đắc danh tự tại Phật, nam mô bát nhã tư duy đắc danh nhân tháng Phật, nam mô hành bất khả tư nghị đắc danh tự tại tháng Phật, nam mô hành bất khả tư nghị đắc danh nhân tháng Phật, nam mô hành khởi đắc danh tự tại Phật, nam mô tổng trì trí thanh tịnh quang minh nhân tháng Phật, nam mô tổng trì sắc thanh tịnh đắc danh tự tại Phật, nam mô tổng trì vũ thanh tịnh đắc danh nhân tháng Phật, nam mô đà la ni tánh thanh tịnh tự tại tháng Phật, nam mô đà la ni sướng thanh tịnh đắc danh nhân tháng Phật, nam mô đà la ni trí thanh tịnh đắc danh tự tại Phật, nam mô hạnh không hạnh đắc danh nhân tháng Phật, nam mô không vô ngã đắc danh tự tại Phật, nam mô nhãn quang minh nhân tháng Phật, nam mô nhĩ quang minh nhân tự tại Phật, nam mô tỷ quang minh nhân tháng Phật, nam mô thiệt quang minh tự tại Phật, nam mô thân quang minh nhân tháng Phật, nam mô tâm quang minh tự tại Phật, nam mô sắc quang minh nhân tháng Phật, nam mô thanh quang minh tự tại Phật, nam mô hàng phục hương nhân tháng Phật, nam mô vị quang minh tự tại Phật, nam mô xúc quang minh nhân tháng Phật, nam mô pháp quang minh tự tại Phật, nam mô diễm quang minh nhân tháng Phật, nam mô tán tán quang minh tự tại Phật, nam mô hỏa quang minh nhân tháng Phật, nam mô phong quang minh tự tại Phật, nam mô quang quang minh nhân tháng Phật, nam mô sự quang minh tự tại Phật, nam mô thế quang minh nhân tháng Phật, nam mô bạc khổ tự tại Phật, nam mô ấm quang minh nhân tháng Phật, nam mô giới quang minh tự tại Phật, nam mô bất nhị quang minh nhân tháng Phật, nam mô sanh quang minh tự tại Phật, nam mô thanh quang minh nhân tháng Phật, nam mô địa quang hoa quang minh tự tại Phật, nam mô mang quang minh nhân tháng Phật, nam mô hương cái quang minh tự tại Phật, nam mô y quang minh nhân tháng Phật, nam mô thành tựu nghĩa Phật, nam mô vô ý vương Phật, nam mô bất động Phật, nam mô quán thế tự tại Phật, nam mô vô lượng mạng Phật, nam mô ni di Phật, nam mô diễm di lưu Phật, nam mô kim cang Phật, nam mô sơ xuất nhập như đang nguyệt hoa bảo ba đầu ma kim quang minh thần lô sát na phóng vô ngại bảo quang minh chiếu thập phương thế giới vương Phật, nam mô hàng phục lòng Phật, nam mô thiện điều tâm Phật, nam mô bảo tụ Phật, nam mô hỏa tụ Phật, nam mô diễn tích Phật, nam mô nhất thiết quang minh Phật, nam mô nhật quang Phật, nam mô bất khả tư nghị Phật, nam mô vô biên tinh tấn Phật, nam mô vô biên tư duy Phật, nam mô kim sắc hoa Phật, nam mô thiện hương hương Phật, nam mô vô tránh hạnh Phật, nam mô vô lậu Phật, nam mô vô biên trí Phật, nam mô hiền tăng Phật, nam mô hiền tướng Phật, nam mô biến kiến Phật, nam mô vô biên oai đức Phật, nam mô tâm bình đẳng Phật, nam mô kiên an ẩn Phật, nam mô sa la Phật, nam mô đắc danh Phật, nam mô ba đầu ma thắng Phật, nam mô sấn liên hòa Phật, nam mô hoa Phật, nam mô trang nghiêm Phật, nam mô phấn tấn Phật, nam mô thiện kiến Phật, nam mô thiện địch đối Phật, nam mô thiện hội thế Phật, nam mô vô biên oai đức Phật, nam mô đệ nhất thắng Phật, nam mô thiện hạnh Phật, nam mô vô lượng oai đức Phật, nam mô diệu thắng Phật, nam mô thắng cúng dường Phật, nam mô hỏa phấn tấn trí thành tự tại vương Phật, nam mô điện quang Phật, nam mô chiếu nhất thiết Phật, nam mô bất khả tư nghị Phật, nam mô vô lượng sắc Phật, nam mô vô lượng quang Phật, nam mô thiện hoa thiện quang hoa phu thân Phật, nam mô tu di sơn ba đầu ma thắng vương Phật, nam mô cầu danh phát thanh tu hành Phật, nam mô nhất thiết bạc ma ni vương phóng quang minh Phật, nam mô vô cấu diễm xuấn thành tựu vương Phật, nam mô hương bảo quang minh Phật, nam mô lư chi chư phiền não Phật, nam mô thiện trí Phật, nam mô thiện kiến Phật, nam mô bảo sơn trang nghiêm Phật, nam mô diêm phù đàn tràng Phật, nam mô vô biên trí Phật, nam mô vô lượng oai đức Phật, nam mô đại sơn Phật, nam mô bảo sơn Phật,
Nam mô Hỏa Quang Minh Phật, Nam mô Đại Quang Minh Phật, Nam mô Điện Chiếu Quang Minh Phật, Nam mô Nhất Thiết Chủng Chiếu Phật, Nam mô Bất Khả Lượng Phật, Nam mô Nhật Quang Phật, Nam mô Nguyệt Quang Phật, Nam mô Công Đức Hải Phật, Nam mô Cổ Túc Công Đức Phật, Nam mô Thượng Hạnh Phật, Nam mô Vô Ý Phật, Nam mô Sư Tử Tràng Phật, Nam mô Đế Thích Tràng Phật, Nam mô Bảo Hỏa Tràng Phật, Nam mô Thiện Nhãn Phật, Nam mô Trang Nghiêm Vương Phật, Nam mô Phóng Quang Minh Quang Phật, Nam mô Vô Biên Quang Minh Phật, Nam mô Diệu Quang Phật, Nam mô Phổ Hộ Tăng Thượng Phật, Nam mô Văn Tự Tại Phật, Nam mô Tự Tại Tràng Phật, Nam mô Nhật Đăng Phật, Nam mô Tối Thượng Phật, Nam mô Thiện Sinh Phật, Nam mô Vô Biên Bất Khả Tấn Nghị Oai Đức Phật, Nam mô Phổ Nhãn Phật, Nam mô Bà Đầu Ma Thượng Phật, Nam mô Diệu Khước Phật, Nam mô Nguyệt Khởi Phật, Nam mô Đăng Minh Phật, Nam mô Bất Yểm Túc Thân Phật, Nam mô Dư Lưu Tràng Phật, Nam mô Bảo Tràng Phật, Nam mô Hỏa Diễm Tụ Phật, Nam mô Tự Tại Tràng Phật, Nam mô Bảo Hỏa Phật, Nam mô Chia Đàn Hương Phật, Nam mô Bất Định Quang Minh Ba Đầu Ma Phu Thân Phật, Nam mô Vô Biên Sơn Công Đức Quang Minh Phật, Nam mô Chiêm Bạc Sắc Phật, Nam mô Vô Lượng Quang Minh Đức Phật, Nam mô Khoái Quang Minh Ba Đầu Ma Phu Thân Phật, Nam mô Xuất Tu Di Sơn Ba Đầu Ma Vương Phật, Nam mô Tinh Tú Kiếp Nhị Vạn Đồng Danh Quang Tác Phật, Nam mô Nhị Vạn Đồng Danh Lô Xá Na Phật, Nam mô Nhị Vạn Đồng Danh Thích Ca Mâu Ni Phật, Nam mô Đồng Danh Đế Thích Nhật Thái Bạch Tinh Tú Vô Lượng Bách Thiên Vạn Bất Khả Sổ Phật, Nam mô Thiện Nam Nên Quy Các Bồ Tát, Nam mô Phổ Hiền Bồ Tát, Nam mô Văn Thù Xá Lợi Bồ Tát, Nam mô Vô Cấu Sơn Bồ Tát, Nam mô Địa Tạng Bồ Tát, Nam mô Hư Không Tạng Bồ Tát, Nam mô Quán Thế Âm Bồ Tát, Nam mô Đại Thế Chí Bồ Tát, Nam mô Hương Tượng Bồ Tát, Nam mô Đại Hương Tượng Bồ Tát, Nam mô Dược Vương Bồ Tát, Nam mô Dược Thượng Bồ Tát, Nam mô Kim Cang Tạng Bồ Tát, Nam mô Giải Thoát Nguyệt Bồ Tát, Nam mô Như Lạc Bồ Tát, Nam mô Phấn Tấn Bồ Tát, Nam mô Vô Sở Pháp Bồ Tát, Nam mô Đà La Ni Tự Tại Vương Bồ Tát, Nam mô Vô Tận Ý Bồ Tát, Nam mô Kiên Ý Bồ Tát, Nam mô Nhật Tạng Bồ Tát, Quy Vô Lượng Vô Biên Các Vị Bồ Tát như vậy. Nam mô Đông Phương Cửu Tập Cửu Ức Bách Thiên Vạn Đồng Danh Phạm Thắng Bồ Tát, Nam mô Nam Phương Cửu Tập Cửu Ức Bách Thiên Vạn Đồng Danh Bất Lâm Đà La Bồ Tát, Nam mô Tây Phương Cửu Tập Cửu Ức Bách Thiên Vạn Đồng Danh Đại Công Đức Bồ Tát, Nam mô Bắc Phương Cửu Tập Cửu Ức Bách Thiên Vạn Đồng Danh Đại Dược Phương Bồ Tát. Quy y vô lượng vô biên các Bồ Tát như vậy khắp mười phương thế giới, kế đến phải xưng danh hiệu Bích Chi Phật. Nam mô A Lợi Đa Bích Chi Phật, Nam mô Bà Lợi Đa Bích Chi Phật, Nam mô Đa Già Lâu Bích Chi Phật, Nam mô Sớn Bích Chi Phật, Nam mô Kiến Bích Chi Phật, Nam mô Ái Kiến Bích Chi Phật, Nam mô Giác Bích Chi Phật, Nam mô Kiền Na La Bích Chi Phật, Nam mô Vô Vọng Bích Chi Phật, Nam mô Lê Sa Bài Bích Chi Phật, Nam mô Văn Bích Chi Phật, Nam mô Trí Thân Bích Chi Phật, Nam mô Tỳ Gia Lý Bích Chi Phật, Nam mô Cầu Thắng La Bích Chi Phật, Nam mô Bà Tẩu Đà La Bích Chi Phật, Nam mô Vô Độc Tâm Tịnh Bích Chi Phật, Nam mô Thật Vô Cấu Bích Chi Phật, Nam mô Phước Đức Bích Chi Phật, Nam mô Hắc Bích Chi Phật, Nam mô Duy Hắc Bích Chi Phật, Nam mô Trực Phước Bích Đức Bích Chi Phật, Nam mô Thức Bích Chi Phật, Nam mô Hương Bích Chi Phật, Nam mô Hữu Hương Bích Chi Phật, Nam mô Kiến Nhân Phi Đẳng Bích Chi Phật, Nam mô Khả Ba La Bích Chi Phật, Nam mô Tần Ma Lợi Bích Chi Phật, Nam mô Nguyệt Tuần Bích Chi Phật, Nam mô Thiện Trí Bích Chi Phật, Nam mô Tu Đà La Bích Chi Phật, Nam mô Thiện Pháp Bích Chi Phật, Nam mô Ứng Cầu Bích Chi Phật, Nam mô Cam Cầu Bích Chi Phật, Nam mô Đại Thế Bích Chi Phật, Nam mô Tu Hành Bất Trước Bích Chi Phật, Nam mô Nan Xã Bích Chi Phật, Nam mô Thật Bích Chi Phật, Nam mô Bất Khả Tỷ Bích Chi Phật, Nam mô Hoan Hỷ Bích Chi Phật, Nam mô Hỷ Bích Chi Phật, Nam mô Tùy Hỷ Bích Chi Phật, Nam mô Thập Nhị Ba La Đoạ Bích Chi Phật, Nam mô Đồng Danh Ba La Bích Chi Phật, Nam mô Hỏa Thân Bích Chi Phật, Nam mô Đồng Danh Bồ Đề Bích Chi Phật, Nam mô Maha Nam Bích Chi Phật, Nam mô Tâm Thượng Bích Chi Phật, Nam mô Phát Tịnh Bích Chi Phật, Nam mô Thiện Quái Bích Chi Phật, Nam mô Vị Đại Bích Chi Phật, Nam mô Các Sa Bích Chi Phật, Nam mô Ô Ba Các Sa Bích Chi Phật, Nam mô Đoạn Hữu Bích Chi Phật, Nam mô Ô Ba Chi La Bích Chi Phật, Nam mô Đoạn Ái Bích Chi Phật, Nam mô Tỳ Bà La Bích Chi Phật, Nam mô Chuyển Giác Bích Chi Phật, Nam mô Khứ Cấu Bích Chi Phật, Nam mô Cao Khứ Bích Chi Phật, Nam mô A Tất Đà Bích Chi Phật, Nam mô Vô Lậu Bích Chi Phật, Nam mô Kiêu Mạn Bích Chi Phật, Nam mô Tận Kiêu Mạn Bích Chi Phật, Nam mô Thần Bích Chi Phật, Nam mô Đắc Thoát Bích Chi Phật, Nam mô Vô Cấu Bích Chi Phật, Nam mô Độc Bích Chi Phật, Nam mô Kê Trú Bích Chi Phật, Nam mô Năng Tác Kiêu Mạn Bích Chi Phật, Nam mô Thoái Bích Chi Phật, Nam mô Bất Thoái Khứ Bích Chi Phật, Nam mô Tâm Bích Chi Phật, Nam mô Thiện Các Bích Chi Phật, Nam mô Bất Khả Tâm Bích Chi Phật, Nam mô Thiện Trụ Bích Chi Phật, Nam mô Vô Tự Bích Chi Phật, Nam mô Vô Kiêu Mạn Bích Chi Phật, Nam mô Cồ Đà Bích Chi Phật, Nam mô Đoạn Ái Bích Chi Phật, Nam mô Nhĩ Bích Chi Phật, Nam mô Tâm Đắc Giải Thoát Bích Chi Phật, Nam mô Ưu Ba Nhĩ Bích Chi Phật, Nam mô Các Bích Chi Phật, Nam mô Sai Ma Bích Chi Phật, Nam mô Giá La Bích Chi Phật, Nam mô Ưu Ba Giá La Bích Chi Phật, Nam mô Lê Sa Bà Bích Chi Phật, Nam mô Bồ Sa Tha Tịnh Bích Chi Phật, Nam mô Thiện Hướng Đảm Bích Chi Phật,
Nam mô A Sa La Bất Chi Phật, Nam mô O Ba Sa La Bất Chi Phật, Nam mô Ba Đầu Bất Chi Phật, Nam mô Thiện Hiện Bất Chi Phật, Nam mô Hiện Đức Bất Chi Phật, Nam mô Tu Ma Bất Chi Phật, Nam mô Du Na Bất Chi Phật, Nam mô Lô Xà Bất Chi Phật, Nam mô U Ba Lô Xà Bất Chi Phật, Nam mô Phất Xa Bất Chi Phật, Nam mô Ngũ Sĩ Bất Chi Phật, Nam mô Lậu Tận Bất Chi Phật, Nam mô Thối Hậu Thân Bất Chi Phật. Quy y vô lượng vô biên các đức Bất Chi Phật như vậy. Nam mô Vô Cấu Quang Minh Phật, Nam mô Công Đức Bảo Quang Minh Phật, Nam mô Tinh Tấn Lực Thành Tượng Phật, Nam mô Thanh Tịnh Quang Phật, Nam mô Giải Thất Nhất Thiết Phước Phật, Nam mô Ba Đầu Ma Tạng Tán Phật, Nam mô Đắc Vô Chướng Ngại Lực Giải Thất Phật, Nam mô Bất Khiếp Nhược Thập Lực Xứng Hương Phật, Nam mô Lô Xá Na Quang Minh Phật, Nam mô Bảo Tụ Phật, Nam mô Pháp Tràng Huyền Phật, Nam mô Phá Nhất Thiết Ám Ê Phật, Nam mô Phổ Quang Minh Trang Nghiêm Chiếu Tác Phật, Nam mô Quang Minh Tác Phật, Nam mô Đại Diễm Phật, Nam mô Vô Hành Vô Biên Hành Công Đức Phật, Nam mô Pháp Công Đức Vân Như Đăng Phật, Nam mô Như Đăng Cự Vương Phật, Nam mô Phá Nhất Thiết Chúng Sinh Ám Thắng Phật, Nam mô Diệu Kiến Phật, Nam mô Diệu Thắng Phật, Nam mô Diệu Văn Phật, Nam mô Sơn Phong Phật, Nam mô Kim Thánh Phật, Nam mô Ẩm Cam Lồ Phật, Nam mô Vô Lượng Quang Minh Phật, Nam mô Bảo Kê Đầu Phật, Nam mô Vô Biên Tiền Đây Thắng Vương Phật, Nam mô Điện Chiếu Quang Minh La Võng Phật, Nam mô Thành Tựu Vô Lượng Công Đức Phật, Nam mô Vô Lượng Lạc Tuyết Cảnh Giới Phật, Nam mô Trí Thắng Võng Quang Minh Phật, Nam mô Hàng Phục Điện Nhật Nguyệt Tác Quang Phật, Nam mô Phổ Cố Sách Ma Thắng Phương Tấn Công Đức Phật, Công Đức Tích Phật, Nam mô Công Đức Vương Quang Phật, Nam mô Thiện Nguyệt Phật, Nam mô Quang Trang Nghiêm Vương Phật, Nam mô Xã Sa Xã Thiết Ca Đạo Phật, Nam mô Phước Đức Quang Phật, Nam mô Phổ Quang Thượng Thắng Sơn Vương Phật, Nam mô Thiện Trụ Bảo Ni Sơn Vương Phật, Nam mô Đoạn Nhất Thiết Phiền Não Phật, Nam mô Thích Ca Mâu Ni Phật, Nam mô Phá Toái Kim Cang Kiên Cố Phật, Nam mô Bảo Xí Phật, Nam mô Long Tự Tại Vương Phật, Nam mô Giọng Mạnh Tiên Phật, Nam mô Bảo Nguyệt Phật, Nam mô Ly Cấu Phật, Nam mô Vô Cấu Phật, Nam mô Dùng Mạnh Đắc Phật, Nam mô Tịnh Phật, Nam mô Phạm Đức Phật, Nam mô Ba Đầu Na Phật, Bà Lâu Na Phật, Nam mô Bà Lâu Na Thiên Phật, Nam mô Hiền Thắng Phật, Nam mô Chiên Đàn Thắng Phật, Nam mô Lực Sĩ Phật, Nam mô Hoan Hỷ Oai Đức Thắng Phật, Nam mô Quang Minh Thắng Phật, Nam mô Vô Ưu Thắng Phật, Nam mô Cố Sách Ma Thắng Phật, Nam mô Ba Đầu Ma Tọa Đề Phấn Tấn Dũng Mãnh Thắng Phật, Nam mô Tài Thắng Phật, Nam mô Niệm Thắng Phật, Nam mô Tiện Tuyết Danh Thắng Phật, Nam mô Nhân Đà La Cơ Đầu Tràng Phật, Nam mô Bộ Thắng Phật, Nam mô Thiện Giác Bộ Thắng Phật, Nam mô Thiện Bộ Cứ Phật, Nam mô Phổ Chiếu Trang Nghiêm Thắng Phật, Nam mô Bảo Hoa Bộ Phật, Nam mô Bảo Ba Đầu Ma Thiện Trụ Sơn Vương Tự Tại Vương Phật, Nam mô Quang Minh Tràng Hỏa Chúng Sinh Trang Nghiêm Quang Vương Phật, Nam mô Diệu Bình Đẳng Pháp Giới Trí Khởi Thanh Phật, Nam mô Quảng Phước Đức Tạng Phổ Quang Minh Chiếu Phật, Nam mô Phổ Chiếu Đại Ứng La Võng Lô Xá Na Phật, Nam mô Lô Xá Na Hoa Nhãn Điện Quang Phật, Nam mô Tối Thắng Đại Sư Tử Ý Phật, Nam mô Đáo Pháp Giới Thắng Quang Lô Xá Na Vương Phật, Nam mô Thường Vô Cấu Công Đức Biến Chí Xứng Phật, Nam mô Nhật Hoa Thắng Vương Phật, Nam mô Pháp Tự Tại Trí Tràng Phật, Nam mô Quán Hỷ Vô Cấu Oai Đức Phạm Thanh Phật, Nam mô Căn Bản Thắng Thị Đạo Sư Phật, Nam mô Trí Lực Phật, Nam mô Di Lưu Oai Đức Phật, Nam mô Nguyện Thanh Tịnh Nguyệt Quang Phật, Nam mô Pháp Hải Nguyệt Sức Thanh Tịnh Thanh Quang Phật, Nam mô Bảo Công Đức Tướng Trang Nghiêm Tác Quang Phật, Nam mô Diệu Thanh Địa Chủ Thiên Phật, Nam mô Thắng Tấn Tịch Khứ Phật, Nam mô Kiến Chúng Sinh Hoan Hỷ Phật, Nam mô Bất Động Thâm Quang Minh Lô Xá Na Lô Xá Tập Tuệ Phật, Nam mô Phổ Phóng Quang Minh Bất Khả Tư Nghị Vương Phật, Nam mô Bình Đẳng Diệu Công Đức Oai Đức Phật, Nam mô Tốt Quang Minh Phạm Nhãn Phật, Nam mô Giải Thoát Tinh Tấn Nhật Quang Minh Phật, Nam mô Phổ Pháp Thân Giác Tuệ Phật, Nam mô Phổ Môn Chiếu Nhất Thiết Chúng Sinh Môn Kiến Phật, Nam mô Kanaka Vô Cấu Quang Minh Nhật Diễm Vân Phật, Nam mô Nhân Đà La Quang Minh Nghi Tràng Phật, Nam mô Nhất Thiết Địa Sứ Vô Cấu Nguyệt Phật, Nam mô Giác Hư Không Bình Đẳng Tướng Phật, Nam mô Thập Phương Quảng Ứng Vân Tràng Phật, Nam mô Bình Đẳng Bất Bình Đẳng Lô Xá Na Phật, Nam mô Hải Tâm Bi Giải Thoát Không Vương Phật, Nam mô Thành Tựu Nhất Thiết Nghĩa Tu Di Phật, Nam mô Bất Không Bộ Chiếu Kiến Phật, Nam mô Diệu Hống Thắng Phật, Nam mô Đệ Nhất Tự Tại Thông Vương Phật, Nam mô Bất Khả Tư Nghị Công Đức Lô Xá Na Diệu Nguyệt Phật, Nam mô Khả Tính Lực Tràng Phật, Nam mô Pháp Giới Thọ Thanh Trí Tuệ Phật, Nam mô Ba Đầu Ma Quang Trường Thiện Tí Phật, Nam mô Bất Thoái Công Đức Hải Quang Phật, Nam mô Phổ Sinh Diệu Nhất Thiết Trí Tốc Phật, Nam mô Sơ Tử Quang Vô Lượng Lực Trí Phật, Nam mô Kiến Nhất Thiết Pháp Thanh Tịnh Thắng Trí Phật, Nam mô Viễn Ly Nhất Thiết Ưu Não Phật, Nam mô Tự Tại Diệu Oai Đức Phật, Nam mô Kim Cang Hoa Hỏa Quang Phật, Nam mô Quán Pháp Giới Phấn Tấn Phật, Nam mô Nhiên Thọ Khẩn Na La Vương Phật, Nam mô Nhiên Hương Đăng Phật,
Nam mô Ứng Vương Phật, Nam mô Như Lai Công Đức Phổ Môn Kiến Phật, Nam mô Nhất Thiết Pháp Phổ Phấn Tấn Vương Phật, Nam mô Quảng Hóa Tự Tại Phật, Nam mô Pháp Giới Giải Thoát Quang Minh Bất Khả Tư Nghị Ý Phật, Nam mô Như Lai Vô Cấu Quang Phật, Nam mô Lô Xá Na Thế Gian Luân Tán Thanh Phật, Nam mô Ba Đầu Ma Quang Vô Biên Nhãn Phật, Nam mô Hỷ Lạc Thành Phật, Nam mô Nhất Thiết Trí Hành Cảnh Giới Tuệ Phật, Nam mô Quảng Tịch Diệu Thanh Phật, Nam mô Hư Không Vô Cấu Trí Nguyệt Phật, Nam mô Phước Đức Hải Hậu Vân Tướng Hoa Phật, Nam mô Năng Tác Hỷ Thắng Vương Phật, Nam mô Thắng Thanh Hống Tràng Phật, Nam mô Quán Nhãn Phân Tấn Phật, Nam mô Vô Tận Trí Kim Cang Phật, Nam mô Phổ Nhãn Nhật Tạng Chiếu Phật, Nam mô Nhất Thiết Hống Thành Phật, Nam mô Vô Lượng Trí Phô Phật, Nam mô Nhất Thiết Phước Đức Di Lưu Thượng Phật, Nam mô Căn Nhật Oai Đức Phật, Nam mô Mãn Quang Minh Thân Quang Phật, Nam mô Địa Đệ Nhất Tướng Hoa Phật, Nam mô Vân Vô Ý Kiến Phật, Nam mô Bình Đẳng Ngôn Ngữ Cơ Đầu Phật, Nam mô Thật Như Đăng Vương Phật, Nam mô Kỳ Tinh Tấn Phấn Tấn Thành Tựu Nghĩa Tâm Phật, Nam mô Phổ Chiếu Quán Sân Phật, Nam mô Từ Quang Minh Sơn Thắng Phật, Nam mô Phước Đức Sơn Thượng Thắng Phật, Nam mô Niệm Nhất Thiết Chúng Sinh Sơn Thắng Phật, Nam mô Tu Di Bộ Sơn Thắng Phật, Nam mô Tất Tàng Quý Sơn Thượng Thắng Phật, Nam mô Giáo Hóa Nhất Thiết Thế Gian Phật, Nam mô Ly Nhất Thiết Ưu Phật, Nam mô Ly Nhất Thiết Nạn Phật, Nam mô Ly Nhất Thiết Thế Gian Phật, Nam mô Năng Chuyển Tai Phật, Nam mô Chuyển Nữ Phật, Nam mô Chuyển Nam Nữ Hàng Phục Phật, Nam mô Phật Hoa Tán Thượng Vương Phật, Nam mô Bất Không Thiết Danh Phật, Nam mô Thiện Tuệ Pháp Tôn Vương Phật, Nam mô Thập Phương Quảng Công Đức Sống Vô Tận Lạc Phật, Nam mô Ái Đại Trí Kiến Bất Không Văn Danh Phật, Nam mô Vô Lượng Lực Trí Thắng Phật, Nam mô Thành Tựu Phạm Có Đức Phật, Nam mô Hương Tượng Phật, Nam mô Kim Cang Mật Tích Phật, Nam mô Thiện Chuyển Thành Tựu Nghĩa Phật, Nam mô Lô Xá Na Hoa Tán Ngoài Đức Phật, Nam mô Thường Công Đức Nhiên Đăng Khứ Tuệ Phật, Nam mô Đáo Chư Biển Ngạn Nguyệt Phật, Nam mô Đáo Pháp Giới Vô Lượng Thanh Tuệ Phật, Nam mô Nhiên Đăng Thắng Quang Minh Phật, Nam mô Pháp Giới Nhật Quang Minh Phật, Nam mô Vô Biên Vô Trung Công Đức Hải Chuyển Pháp Luân Thanh Phật, Nam mô Nhật Bất Khả Tư Nghị Trí Kiến Phật, Nam mô Bảo Thắng Quang Minh Oai Đức Vương Phật, Nam mô Vô Tận Công Đức Diệu Trang Nghiêm Phật, Nam mô Bất Khả Lượng Lực Phổ Hống Phật, Nam mô Phổ Nhãn Mãn Túc Nhiên Đăng Phật, Nam mô Thắng Công Đức Phật Công Đức Cự Phật, Nam mô Đại Long Thành Phật, Nam mô Ba Đầu Ma Sư Tử Tọa Phấn Tấn Tuệ Phật, Nam mô Trí Tụ Giác Quang Phật, Nam mô Trụ Trì Địa Tiện Oai Đức Vương Phật, Nam mô Thiện Trụ Pháp Nhiên Đăng Vương Phật, Nam mô Bất Không Kiến Sinh Hỷ Tác Phật, Nam mô Phóng Thân Diễm Tràng Phật, Nam mô Thanh Tịnh Chúng Sinh Hạnh Phật, Nam mô Nhất Thiết Vân Phổ Quang Minh Phật, Nam mô Phô Hoa Tướng Nguyệt Trí Phật, Nam mô Đệ Nhất Thiết Trí Quang Minh Kim Đình Liệu Phật, Nam mô Quán Nhất Thiết Pháp Hải Vô Sai Biệt Quang Minh Phật, Nam mô Hóa Nhật Phật, Nam mô Bảo Cái Thắng Lô Xá Na Phật, Nam mô Thiện Tư Duy Phật, Nam mô Tinh Tấn Thắng Kiên Tuệ Phật, Nam mô Phu Hoa Tâm Ba Đồng Ma Phật, Nam mô Thanh Tịnh Nhãn Phật, Nam mô Nguyệt Quang Tự Tại Phật, Nam mô Vô Tận Pháp Hải Bảo Tràng Phật, Nam mô Kim Cang Ba Đầu Ma Thắng Phật, Nam mô Quảng Câu Tô Ma Tát Phật, Nam mô Nhân Tự Tại Tràng Phật, Nam mô Nhất Thiết Trí Luân Chiếu Lô Xá Na Phật, Nam mô Long Xuân Vô Lượng Công Đức Phật, Nam mô Bảo Công Đức Mang Quang Phật, Nam mô Nhất Thiết Lực Trang Nghiêm Tuệ Phật, Nam mô Bảo Diễm Tu Di Sơn Phật, Nam mô Nhất Thiết Hành Quang Minh Thắng Phật, Nam mô Nhất Thiết Ba La Mật Hải Phật, Nam mô Bảo Diễm Viễn Môn Tràng Phật, Nam mô Thành Tựu Thượng Tiết Nguyện Quang Minh Phật, Nam mô Quảng Đắc Nhất Thiết Pháp Tế Phật, Nam mô Quang Minh La Võng Tạng Phật, Nam mô Bảo Sơn Tràng Phật, Nam mô Vô Biên Trung Trí Hải Tạng Phật, Nam mô Thanh Tịnh Nhất Thiết Nghĩa Công Đức Tràng Phật, Nam mô Nhất Thiết Thông Thủ Vương Phật, Nam mô Vô Chướng Ngại Nhất Thiết Pháp Giới Lô Xá Na Phật, Nam mô Thắng Tam Muội Tinh Tấn Tuệ Phật, Nam mô Ngại Pháp Giới Như Đăng Phật, Nam mô Vô Ngại Pháp Giới Tu Di Tràng Thắng Vương Phật, Nam mô Bồ Đề Phận Câu Tô Ma Tát Vương Phật, Nam mô Đắc Thế Giới Công Đức Đại Hải Phật, Nam mô Bảo Sư Tử Lực Phật, Nam mô Phổ Trí Hải Vương Phật, Nam mô Ba Đầu Ma Tiện Hóa Tràng Phật, Nam mô Vô Tận Quang Minh Phổ Môn Thanh Phật, Nam mô Phổ Công Đức Vân Tán Oai Đức Phật, Nam mô Thắng Tuệ Hải Phật, Nam mô Trí Nguyệt Hoa Vân Phật, Nam mô Hương Quang Oai Đức Phật, Nam mô Phổ Môn Kiến Vô Chướng Ngại Thánh Thanh Phật, Nam mô Bất Khả Hằng Phục Pháp Tự Tại Tuệ Phật, Nam mô Ba Đầu Ma Quang Minh Phu Vương Phật, Nam mô Đại Tinh Tấn Thiện Trí Tuệ Phật, Nam mô Kiên Vương Tràng Phật, Nam mô Bất Khả Hằng Phục Diệu Oai Đức Phật, Nam mô Tinh Tấn Đức Phật, Nam mô Nhất Thiết Công Đức Thắng Tâm Vương Phật, Nam mô Thiện Thành Tựu Vô Biên Công Đức Vương Phật, Nam mô Đoạn Chương Nghi Quán Thiện Nhãn Phật, Nam mô Diệu Công Đức Thắng Tuệ Phật, Nam mô Quán Chư Quang Minh Thắng Quang Minh Phật, Nam mô Tu Di Sơn Như Đăng Phật, Nam mô Vô Tận Hóa Thiện Vân Phật, Nam mô Vô Lượng Quang Minh Hóa Vương Phật, Nam mô Bạch Trí Phạm Hạnh Phật, Nam mô Sơ Tử Nhãn Diễm Vân Phật, Nam mô Đại Hải Thiên Diễm Môn Phật, Nam mô Giác Phật Trí Thắng Phật, Nam mô Vô Lượng Vị Đại Đại Thánh Phật,
Nam mô vô cấu tất vân văn Phật, Nam mô bản pháp giới lô sa na Phật, Nam mô kiến sát hoa Phật, Nam mô đại công đức hoa phù vô cấu Phật, Nam mô chiếu thắng oai đức vương Phật, Nam mô bất trụ nhãn vô cấu Phật, Nam mô vô ngại trang nghiêm Phật, Nam mô pháp trí sa biệt Phật, Nam mô chuyển năng luân tràng Phật, Nam mô pháp giới luân Phật, Nam mô nhất thiết Phật bảo thắng vương Phật, Nam mô vô biên quang minh trí luân tràng Phật, Nam mô vô trước trí tràng Phật, Nam mô sư tử Phật, Nam mô nguyệt trí Phật, Nam mô trí Phật, Nam mô nhật chiếu Phật, Nam mô thường phóng phổ quang minh thiệt công đức hải vương Phật, Nam mô vô biên quang minh pháp giới trang nghiêm vương Phật, Nam mô trường tí Phật, Nam mô cao kiến Phật, Nam mô vô cấu địa bình đẳng quang minh thế giới phổ chiếu thập phương quang minh thanh hống hư không lô sa na Phật, Nam mô thanh tịnh hoa trì trang nghiêm thế giới phổ môn kiến diệu quang minh Phật, Nam mô vô biên công đức trụ trì thế giới vô biên công đức phổ quang Phật, Nam mô di lưu thắng nhiên đăng thế giới phổ quang minh hư không cảnh tượng Phật, Nam mô nhất thiết diệu thành thiện ái văn thế giới hỷ lạc kiến hoa hóa Phật, Nam mô diệu trang nghiêm thế giới bảo tu di sơn như đăng Phật, Nam mô nhất thiết bảo sắc trang nghiêm quang minh chiếu thế giới thiện hóa pháp giới thanh tràng Phật, Nam mô hương tạng kim cang trang nghiêm thế giới kim cang quang minh điện thanh hống Phật, Nam mô diễm thanh thế giới bất khả hằng phục lực nguyệt Phật, Nam mô bảo ba đầu ma giang tác trang nghiêm vô cấu thế giới pháp thành tuệ hống thanh Phật, Nam mô năng giữ lạc thế giới thập phương thế giới quảng sân danh trí đăng Phật, Nam mô thủ vô cấu thiện vô cấu la vọng thế giới sư tử quang minh mãn túc công đức đại hải Phật, Nam mô diệu hoa tràng chiếu thế giới đại trí phù hoa quang minh Phật, Nam mô vô lượng trang nghiêm thang giang tác thế giới cao trí chủng chủng hoa quang minh Phật, Nam mô vô biên trang nghiêm thế giới phổ mãn pháp giới tràng nhãn Phật, Nam mô bảo trú phổ quang trang nghiêm thế giới diệu tuệ thượng thủ Phật, Nam mô mang vương thế giới tác nguyệt quang minh tràng Phật, Nam mô vô cấu tạng trang nghiêm thế giới thiện giác phạm oai đức Phật, Nam mô bảo quang minh thân thế giới nhất thiết chủng lực hư không như đăng Phật, Nam mô bảo thủ anh lạc thành tựu thế giới nhất thiết chư ba la mật tướng đại hải oai đức Phật, Nam mô luân trần phổ ca thế giới đoạn nhất thiết trước hỷ tác Phật, Nam mô bảo mang diệu tràng thế giới đại sơn quảng công đức hống chiếu Phật, Nam mô bất khả tư nghị trang nghiêm phổ trang nghiêm quang minh thế giới vô sai biệt trí quang minh công đức hải Phật, Nam mô vô tận quang minh trạch tràng thế giới vô biên pháp giới vô cấu quang minh Phật, Nam mô phóng bảo diễm hoa thế giới thanh tịnh bảo cảnh tượng Phật, Nam mô oai đức diễm tạng thế giới vô chướng ngại phấn tấn quang minh hống Phật, Nam mô bảo luân bình đẳng trang quang trang nghiêm thế giới phổ bảo quang minh Phật, Nam mô chiên đàn thọ mang tràng thế giới thanh tịnh nhất thiết niệm vô ngại quang minh Phật, Nam mô Phật quốc độ sắc luân thiện tu trang nghiêm thế giới quảng hỷ kiến quang minh trí tuệ Phật, Nam mô vi tế quang minh trang nghiêm thế trang nghiêm chiếu thế giới pháp giới phấn tấn thiện quán Phật, Nam mô vô biên sắc hình tướng thế giới vô chướng ngại trí thành tựu Phật, Nam mô phổ diễm vân hỏa nhiên thế giới bất thoái chuyển pháp luân hống Phật, Nam mô chủng chủng bảo trang nghiêm thanh tịnh luân thế giới thanh tịnh sắc tướng hoa oai đức Phật, Nam mô cứu cánh thiện tu thế giới vô chướng ngại nhật nhãn Phật, Nam mô thiện thế kim quốc kim cang tọa thành tựu thắng thế giới pháp quá pháp giới trí thân quang minh Phật, Nam mô thập phương quang minh vô chướng ngại thế giới bảo quản cự Phật, Nam mô sai biệt sắc quang minh thế giới phổ nhãn quang minh hoa vân vương Phật, Nam mô bảo môn chủng chủng tràng thế giới phổ kiến diệu công đức quang minh Phật, Nam mô ma ni đảnh tác mang quang minh thế giới phổ thập phương thanh văn Phật, Nam mô tự tại ma ni kim cang tạng thế giới trí thắng tu di vương Phật, Nam mô ma ni y tòa thành tựu thắng thế giới thi hương quang minh công đức bảo trang nghiêm Phật, Nam mô hoa ưu ba la trang nghiêm thế giới phổ trí tràng thanh vương Phật, Nam mô bảo trang nghiêm chủng chủng tạng thế giới nhất thiết pháp vô ý nhiên đăng Phật, Nam mô hương thắng vô cấu quang minh thế giới phổ hỷ tốc thắng vương Phật, Nam mô nhật tràng lạc tạng thế giới phổ môn trí lô xá na hống Phật, Nam mô hương trang nghiêm khoái tạng thế giới vô lượng công đức hải quang minh Phật, Nam mô bảo sư tử hỏa quang minh thế giới pháp giới điện quang Phật, Nam mô tướng khoái chiếu thế giới vô chướng ngại công đức sấn giải thoát quang minh vương Phật, Nam mô công đức thành tựu quang minh chiếu thế giới thanh tịnh nhãn vô cấu như năng Phật, Nam mô chủng chủng hương hoa thắng trang nghiêm thế giới sư tử quang minh thắng quang Phật, Nam mô bảo trang nghiêm bình đẳng quang minh thế giới quảng trang nghiêm trí thắng tràng Phật, Nam mô chủng chủng quang minh mang khóa
khoái thế giới kim quang minh vô lượng lực nhật thành tựu Phật. Nam mô phóng quang cứu tố ma trầm luân thế giới hương quang minh hỷ lực kiên cố Phật. Nam mô quang minh thanh tịnh trùng trùng tác thế giới phổ quang minh lực kiên cố Phật. Nam mô quang minh thanh tịnh trùng trùng tác thế giới phổ quang minh đại tự tại tràng Phật. Nam mô cứu tố Di Đà Diêm Luân Trang Nghiêm Thế Giới Hỷ Hải Trang Nghiêm Công Đức Xuân Tự Tại Vương Phật. Nam mô Địa Thành Tựu Oai Đức Thế Giới Quảng Sân Trí Hải Tràng Phật. Nam mô Phóng Thanh Hống Thế Giới Tướng Quang Minh Nguyệt Phật. Nam mô Kim Cang Tràng Thế Giới Nhất Thiết Pháp Hải Thắng Vương Phật. Nam mô Vô Lượng Công Đức Trang Nghiêm Thế Giới Vô Lượng Chúng Sinh Công Đức Pháp Trụ Phật. Nam mô Quang Minh Chiếu Thế Giới Phạm Tự Tại Thắng Phật. Nam mô Sinh Vô Cấu Quang Minh Thế Giới Diệu Pháp Giới Thắng Hống Phật. Nam mô Chủng Chủng Quang Minh Chiếu Nhiên Đăng Thế Giới Bất Khả Hiềm Lực Phổ Quang Minh Tràng Phật. Nam mô Chiếu Bình Đẳng Quang Minh Thế Giới Vô Cấu Công Đức Nhật Nhãn Phật. Nam mô Bảo Tát Trang Nghiêm Tạng Thế Giới Vô Chướng Ngại Trí Phổ Chiếu Thập Phương Phật. Nam mô Vô Trần Thế Giới Vô Lượng Thắng Hạnh Tràng Phật. Nam mô Thanh Tịnh Quang Minh Thế Giới Pháp Giới Hư Không Bình Đẳng Quang Minh Chiếu Phật. Nam mô Bảo Tạng Ba Lãng Thắng Thành Tựu Thế Giới Công Đức Tướng Vân Thắng Hoài Đức Phật. Nam mô Cung Điện Trang Nghiêm Tràng Thế Giới Lô Xá Na Thắng Đảnh Quang Minh Phật. Nam mô Mạng Thắng Tạng Thế Giới Nhất Thiết Pháp Vô Biên Hải Tuệ Phật. Nam mô Thiện Hóa Hương Thắng Thế Giới Tướng Pháp Hóa Phổ Quang Phật. Nam mô Khoái Địa Sắc Quang Thế Giới Thiện Quyến Thuộc Lô Xá Na Phật. Nam mô Thiện Tác Vô Thế Giới Pháp Hành Hỷ Vô Tận Tuệ Phật. Nam mô Thắng Phước Đức Oai Đức Luân Thế Giới Vô Cấu Thanh Tịnh Phổ Quang Minh Phật. Nam mô Ma Ni Bảo Ba Đầu Ma Trang Nghiêm Thế Giới Thanh Tịnh Nhãn Hoa Thắng Phật. Nam mô Diễm Địa Thành Tựu Thế Giới Vô Lượng Lực Thành Tựu Tuệ Phật. Nam mô Phạm Chiếu Thế Giới Hư Không Quán Nhãn Nguyệt Phật. Nam mô Thanh Trần Bình Đẳng Thế Giới Kim Sắc Nhiên Di Lưu Nhiên Đăng Phật. Nam mô Bảo Sắc Trang Nghiêm Thế Giới Trí Thắng Diệu Pháp Giới Quang Minh Phật. Nam mô Kim Sắc Thiện Quang Minh Thế Giới Bảo Nhiên Đăng Phổ Quang Minh Tràng Phật. Nam mô Lô Xá Na Quang Minh Thế Giới Hỏa Thắng Hòa Phấn Tấn Thiện Chiếu Phật. Nam mô Bảo Nguyệt Tác Tạng Thế Giới Vô Tận Công Đức Hóa Oai Đức Phật. Nam mô Cảnh Quang Minh Chiếu Thế Giới Hành Lực Cam Lồ Hống Thanh Phật. Nam mô Diệu Chiên Đàn Khoái Nguyệt Trang Nghiêm Thế Giới Pháp Trí Tuệ Oai Đức Quang Minh Phật. Nam mô Vô Biên Công Đức Tụ Tập Thế Giới Vô Binh Vô Biên Tinh Tấn Quang Minh Công Đức Thắng Vương Phật. Nam mô Đại Trang Nghiêm Thành Tựu Thế Giới Nhật Đăng Vương Phật. Nam mô Ba Đầu Ma Bạc Đề Thế Giới Phổ Hoa Phật. Nam mô Ma Lê Chi Thế Giới Lô Xá Na Phật. Nam mô Thanh Tịnh Hạnh Thế Giới Na La Diên Hoa Tràng Phật. Nam mô Hữu Hoa Thế Giới Ba Đầu Ma Hoa Đức Phật. Nam mô Hữu Vân Thế Giới Lôi Thanh Vương Phật. Nam mô Bất Khả Hành Thế Giới Kim Bạc Sắc Phật. Nam mô Liên Hoa Thế Giới Ba Đầu Ma Thắng Phật. Nam mô Quang Tràng Thế Giới Quang Minh Vương Phật. Nam mô Vô Biên Công Đức Trang Nghiêm Quang Minh Thế Giới Trang Nghiêm Vương Phật. Nam mô Vô Lượng Quang Minh Thế Giới Phổ Hiền Phật. Nam mô Vô Biên Công Đức Bảo Tát Thị Hiện An Lạc Thế Giới Vô Biên Công Đức Bảo Tập Thị Hiện An Lạc Kim Sắc Quang Minh Sư Tử Phấn Tấn Vương Phật. Nam mô Phổ Bảo Giang Tát Thế Giới Phổ Quang Minh Diệu Thắng Xuân Vương Phật. Nam mô Phổ Vô Cấu Thế Giới Vô Cấu Xuân Vương Phật. Nam mô Thanh Tịnh Hạnh Thế Giới Phổ Hoa Phật. Thiên Nam Nam Quy Y với tất cả chư Phật, chư Đạo Bồ Tát và tất cả đại chúng trong thế giới ấy. Nam mô Bốn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Con xin đảnh lễ tất cả các chư Phật, chư Bồ Tát có trong quyển kinh Phật danh. Và con cũng xin quy y với tất cả chư Phật, chư Đạo Bồ Tát, tất cả đại chúng ở trong quyển kinh Phật danh. Nam mô Bốn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật.